Đạo diễn Ô Nhữ Bân, Dương Kiến Dũng, biên kịch Trơn Diễn Tính, Từ Quy. Với sự tham gia của các diễn viên Trương Trác Văn trong vai Hàng Long Hồng Thiếu Dư, Ô Tỉnh Tỉnh trong vai Dương Tố Tố, Thư Á Tính trong vai Phục Hổ, Tạ Vấn Hiên trong vai Hương Nhi, Du Địch Văn trong vai Triệu Hoài An, Phi Nhi trong vai Trương Tiểu Huệ, Trương Bảo Văn trong vai Lục Cơ, Đinh Hối Vũ trong vai Tiêu Phong cùng một số diễn viên khác. Bộ phim Tiểu Tế Công.